Đối với nhiều người, giấc ngủ là thời gian nghỉ ngơi, và động tác duy nhất bạn thực hiện có lẽ chỉ là lăn qua lăn lại một chút. Nhưng đối với một số người khác thì ngủ có thể là thời gian đi lòng vòng quanh nhà, lái xe, hoặc nấu ăn mà họ hoàn toàn không nhận thức được. Các bạn đã bao giờ tỉnh dậy giữa đêm và thấy mình ở một căn phòng khác hoàn toàn chưa? Hay có khi nào bạn chứng kiến ai đó nói chuyện liền tù tì trong khi vẫn đang say giấc chưa? Đừng lo, bạn không cô đơn đâu. Dù có vẻ hơi rùng rợn, nhưng hiện tượng này không hề hiếm gặp. Chào mừng bạn đến với kênh Easy Life OMG. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng khám phá sâu vào thế giới đầy bí ẩn và có phần hơi rùng rợn, đó chính là mộng du. Tôi bắt đầu bị mộng du khi mới 8 tuổi, và trải nghiệm đáng sợ nhất của tôi là khi tôi 15 tuổi. Một đêm nọ, tôi tỉnh dậy thấy mình đang cầm chiếc ô đứng trước cửa nhà mình. Đây là chiếc ô mà bà tôi hay dùng trước khi qua đời. Thời điểm đó, tôi rất mê tín và nghĩ rằng bà đã dẫn dụ tôi đến mộ của bà. Nhưng sau này, khi nghiên cứu về giấc ngủ, tôi đã hiểu rằng một sự cố của bộ não trong chu kỳ giấc ngủ đã khiến cơ thể tôi tự hoạt động. Một trường hợp cụ thể khác là Taylor Gaman, 19 tuổi, đã được tìm thấy ở gần nhà chú của mình, cách nhà cô bé 15 km. Cô bé cho biết mình mộng du đi bộ 15 km với đôi tất và hoàn toàn không có ký ức nào về chuyến đi đó cả. Cô bé chỉ nhớ mình tỉnh dậy và không còn nằm trên chiếc giường thân quen. Bố mẹ của cô bé đã báo cảnh sát về việc Taylor mất tích vào sáng hôm đó. Bố cô cho biết, đi khoảng từ 12 giờ đêm đến 1 giờ sáng, Taylor đã rời khỏi nhà và bắt đầu hành trình của mình. Không ai biết con bé đã đi xa như vậy bằng cách nào chỉ với một đôi tất. Người mộng du có thể có ánh mắt lờ đờ hoặc biểu cảm vô hồn, và khi tỉnh dậy, họ sẽ không nhớ gì về những chuyện đã xảy ra. Vậy mộng du thực sự là gì? Nó hoạt động như thế nào? Ai là đối tượng bị ảnh hưởng? Và các quan niệm phổ biến về mộng du liệu có phải là lầm tưởng? Trước tiên, hãy cùng định nghĩa mộng du. Thuật ngữ chuyên môn gọi đó là somnambulie. Mộng du là một rối loạn giấc ngủ có thể gây ra hành vi bất thường trong lúc ngủ. Mộng du xảy ra do sự tỉnh dậy một phần từ giai đoạn 3 của giấc ngủ NREM. Người mộng du ở trong trạng thái chuyển tiếp giữa giấc ngủ và sự tỉnh táo, lúc này hệ thống vận động bắt đầu hoạt động nhưng ý thức vẫn bị mờ nhạt. Vì ý thức bị mờ nhạt, người mộng du thường không nhớ được hành động của mình khi tỉnh dậy, đó là lý do tôi không có ý thức gì về việc mình lại cầm chiếc ô đứng trước cửa. Người bị mộng du có thể thực hiện nhiều hoạt động trong quá trình này, từ những việc đơn giản như ăn uống đến những hoạt động phức tạp như lái xe. Tiến sĩ Will Leslie, chuyên gia thần kinh học tại Bệnh viện London Bridge, cho rằng khi một người trong trạng thái mộng du, các phần não chịu trách nhiệm về cảm xúc, chuyển động và thị giác thể hiện trạng thái thức, trong khi đó các phần não chịu trách nhiệm về suy nghĩ, lý trí và trí nhớ lại trong trạng thái ngủ. Đó là lý do vì sao con người có những hiện tượng kỳ lạ khi ngủ. Bác sĩ Carol Ash, chuyên khoa thần kinh học về giấc ngủ, cho biết mộng du có liên quan đến yếu tố di truyền, nên một số người có xu hướng dễ bị mộng du hơn. Đối với trẻ em, não bộ vẫn đang phát triển, nếu trẻ thiếu ngủ hoặc căng thẳng, trẻ em sẽ dành nhiều thời gian hơn trong giấc ngủ sâu, nơi mà hiện tượng mộng du xảy ra. Hãy cùng vào trong não của một người mộng du và xem điều gì đang xảy ra. Có một khu vực màu xanh ở đây. Đây là phần não chịu trách nhiệm về suy nghĩ, ý thức. Nhưng nhìn qua đây, ta thấy khu vực màu đỏ, đó là phần não kiểm soát chức năng vận động. Đây là cách bạn nhận biết khi người mộng du hoạt động. Khi chúng ta ngủ bình thường thì cả hai phần não đều tắt, và não bộ nghỉ ngơi yên bình trên giường. Nhưng nếu một chút ánh sáng nhấp nháy ở phần màu đỏ, điều gì sẽ xảy ra nếu người này bắt đầu tỉnh lại? Phần não điều khiển vận động lóe sáng trở lại, nhưng phần não điều khiển ý thức của người này vẫn còn ngủ. Vậy lúc này cô ấy có thể ngồi dậy, đứng dậy, ra khỏi giường, đi xuống cầu thang, ăn gì đó, đổ sữa uống, mở cửa đi ra ngoài, thậm chí đi bộ 10 km, kiểm tra email, mà thật ra thì cô ấy vẫn đang mộng du đấy. Có nên đánh thức người đang mộng du không? Trong một giai đoạn mộng du, người ta thường có vẻ mặt đờ đẫn, cảm giác như họ đang nhìn xuyên qua bạn, kết hợp với ánh mắt trống rỗng. Các đợt mộng du có thể kéo dài từ vài giây đến nửa tiếng. Bạn không mơ trong giai đoạn này, và vì não bộ sẽ chống lại việc bị đánh thức, nên cũng có thể khó làm cho một người mộng du tỉnh dậy. Nhưng đừng lo lắng, bạn có thể đánh thức họ một cách an toàn. Đương nhiên, hãy làm điều đó nhẹ nhàng nhé. Một số người có thể trở lại giường và ngủ lại, trong khi một số người như tôi có thể tỉnh dậy bối rối khi vẫn còn đứng trước cửa. Bây giờ, hãy tìm hiểu xem ai là những người thường xuyên mộng du vào giữa đêm. Điều thú vị là, trẻ em có xu hướng bị mộng du nhiều hơn. Mộng du thường di truyền trong gia đình và xảy ra ở con trai nhiều hơn con gái. Và mộng du nói chung phổ biến hơn bạn nghĩ. Một nghiên cứu từ trường Y Stanford khảo sát đối với 16.000 người trưởng thành tại 15 bang ở Mỹ. Kết quả khảo sát phát hiện 29% trong số này cho rằng họ bị mộng du ít nhất một lần trong đời mình, 6% bị mộng du một lần trong một năm và một lần trong một tháng, trong khi 1% mộng du ít nhất 2 lần trong một tháng. Vậy nguyên nhân gây ra mộng du là do đâu? Nghiên cứu đã chỉ ra rằng những người bị mộng du thường buồn ngủ ban ngày quá mức và có triệu chứng mất ngủ nhiều hơn. Lịch sử gia đình có người mộng du, căng thẳng, thiếu ngủ, thuốc kháng histamine, kích thích tố, và các bệnh lý như hen suyễn ban đêm, hội chứng chân không yên, và co giật ban đêm đều được cho là gây ra mộng du. Mộng du thực sự có thể gây nguy hiểm không? Một số trường hợp thậm chí đã gây án khi mộng du. Một trong những câu chuyện rùng rợn nhất là vụ án của Kenneth Park, 23 tuổi,
đến từ Toronto, Canada. Vào buổi sáng ngày 23 tháng 5 năm 1987, trong lúc đang ngủ, anh đã lái xe hơn 23 km đến nhà bố mẹ vợ. Park đâm chết mẹ vợ và tấn công bố vợ. Sau đó, anh lái xe đến đồn cảnh sát và thú tội, để tôi nghĩ mình đã giết người. Gia đình anh cũng kể rằng từ nhỏ, Park đã có thói quen nói mớ, đi lại khi ngủ, và thậm chí hay tè dầm. Một nghiên cứu trước đó vào năm 1974 tiến hành trên 50 người mộng du đã trưởng thành cho thấy, nhiều người đã tiểu tiện trên giường và đi lại trong lúc đang ngủ. Dù câu chuyện đầy ám ảnh nhưng Kenneth Park vẫn được tòa xử trắng án. Để phòng ngừa mộng du, có thể thực hiện một số biện pháp đơn giản như duy trì lịch trình giấc ngủ, có thói quen thư giãn trước khi ngủ. Cuối cùng, khi các phương pháp điều trị khác không hiệu quả, có thể kê đơn thuốc như Benzodiazepine và thuốc chống trầm cảm. Chứng mộng du chứa đựng rất nhiều bí ẩn nên đến nay con người chưa hiểu hết, vì vậy hiệu quả điều trị còn hạn chế. Hầu hết thời gian, mộng du không nguy hiểm, nhưng nếu trở nên nghiêm trọng, bạn có thể cần đến sự giúp đỡ của bác sĩ. Mộng du chỉ là một trong những điều kỳ bí mà não bộ thực hiện khi chúng ta ngủ. Hãy tiếp tục theo dõi kênh Easy Life OMG để khám phá thêm nhiều điều kỳ thú về giấc ngủ và những bí ẩn của não bộ nhé.